trở lại với Lisa Channel và các em có nhận ra đây là gì không nè? Đây chính là một rạp chiếu phim mini tại gia dành cho các bạn búp bê của mình nè. Và được làm hoàn toàn bằng giấy nè. Rất là dễ thương đúng không? Và phần máy chiếu phim chúng ta có thể gạt qua lại được nè. Màu vàng là sẵn sàng bật đèn chiếu phim nè. Rất là dễ thương. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang này ra nè. Các em hãy bình luận ngay bên dưới video, chị sẽ gửi đường link cho các em để các em cũng in ra nhé. Đây là chị sưu tập ở trên mạng thôi nè. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng kéo cắt tất cả ra và chúng ta đã được giống như của chị nè. Các em nhìn thấy đường màu đỏ này đúng không nè? Chúng ta sẽ sử dụng dao rọc giấy hoặc là kéo để chúng ta cắt theo cái đường màu đỏ đấy nhé. Bước này quá khó đối với các em nhỏ thì chúng ta nên nhờ người lớn nha. Và những đường nét đích như vậy chính là để chúng ta sẽ gấp lại theo những cái đường nét đích đó nè. Đối với những chỗ có chấm tròn giống như vậy, chúng ta sẽ bôi hồ dán hoặc là băng keo hai mặt giống như của chị nè. Và sau đó chúng ta sẽ dán đè lên nhau. Các em thấy không nè, hình này chúng ta cũng có những đường kẻ màu đỏ nè. Và chúng ta cũng sẽ cắt đi cái hình vuông này nhé. Và chúng ta đã được giống như vậy nè. Và các em thấy đó, đối với những đường nét đích là chúng ta sẽ gấp lại. Đối với những đường màu đỏ là chúng ta sẽ sử dụng kéo hoặc là dao rọc giấy để cắt đi. Và đối với những chỗ mà có chấm tròn thì chúng ta sẽ bôi băng keo hai mặt hoặc là hồ dán nha.
chiếu phim rồi, chị sẽ qua bước tiếp theo, đó chính là ráp cái máy chiếu nè. Cách làm chúng ta cũng sẽ làm tương tự như đối với rạp chiếu phim. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái rạp chiếu phim mini tại gia dành cho các bạn búp bê của mình rồi nè. Bây giờ các em hãy làm thử nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.